Giáo sư là một người giản dị, khiêm tốn. Tất cả những cái kinh nghiệm và những cái trải nghiệm của thầy, những cái kiến thức của thầy thu nhận được ở Mỹ thì thầy đã truyền đến cho những sinh viên ở Việt Nam. Thầy dành tâm huyết không phải chỉ là như một người thầy mà bằng cả một cái người con mà yêu quê hương, yêu những người Việt. Có thể là do thầy là người Việt Nam và là số ít các giáo sư về công nghệ thông tin của Việt Nam thành công, là thầy rất mong muốn đóng góp cho đất nước. Mới một cái khát khao là người Việt Nam phải giỏi hơn, người Việt Nam sẽ có khả năng để mà lãnh đạo các doanh nghiệp cũng như các đơn vị, các tổ chức của mình phát triển hơn. Và thầy đặt cái khát khao đấy trong cái niềm tin vào các thế hệ sinh viên. Được các thế hệ học trò nhắc đến bằng những ngôn từ kính trọng và thân thương về một người thầy tài giỏi mang tầm cỡ quốc tế, khát khao được cống hiến cho đất nước sinh thành, người đã lặn lội tìm cách để đưa những tinh hoa của thế giới về Việt Nam qua con đường giáo dục. Người thầy đó là ai? Tôi tên là Bùi Xuân Tùng, nhưng bên Mỹ thì người ta gọi là Tùng Bùi. Thì tôi nói Hoài Tùng có nghĩa là cây thông của cây thông, là xuân là mùa xuân, là Xuân Tùng có nghĩa là cây thông của mùa xuân. Tại vì vậy lúc nào tôi cũng trẻ cả. Tôi may mắn là tôi đã được tiến sĩ về tài chính ở bên Thụy Sĩ. Thì sau khi tôi ra trường ở bên Thụy Sĩ thì tôi sang bên Đại học New York để học thêm một cái bằng tiến sĩ thứ hai. Thì may mắn là làm được một cái đề án khá tốt, đã được tất cả các đại học lớn khác mời đi thuyết trình. Và cũng trong quá trình làm dạy học bên California đó, thì họ cũng cho phép mình giữ những vai trò quan trọng về vấn đề hành chánh. Là một trong những cái trách nhiệm tốt là đi tuyển sinh. Thì một hôm đẹp trời mới ngồi nghĩ lại nói ủa, tại sao mà tất cả các hồ sơ nộp cho trường học đó toàn là những sinh viên từ Trung Quốc sang, những sinh viên từ Ấn Độ sang, những sinh viên từ những nước khác, mà tuyệt đối không có sinh viên của nước mình cả. Tôi mới nghĩ chắc mình phải làm cái gì mới được. Thì tôi mới liên hệ với các đại học Việt Nam để xin động viên các em nộp đơn để xin được đi du học. Trở về Việt Nam lần đầu tiên vào năm 1994, giáo sư Tùng Bùi được mời làm cố vấn riêng cho cựu Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo bấy giờ. Thầy làm việc với rất nhiều trường đại học và tổ chức phi chính phủ ở Việt Nam với mong muốn được góp phần nhỏ bé để giáo dục Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam châu. Lúc đó năm 94 là năm mà Tổng thống Clinton bãi bỏ cái luật cấm vận tại Việt Nam đó. Thì tôi là một trong những người Việt kiều đầu tiên mà bay về nước để hoạt động. Thì trong khi về nước được thì chúng tôi là một trong những người mà hoạt động với lại Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Nội vụ để suy đi nghĩ lại đó. Cái mô hình tốt nhất của bất cứ một nước nào mà muốn phát triển đó vẫn là con người, và nhất là trong con người trong thời đại số đó. Tại vì vậy mà một cái cơ chế giáo dục thật là tân tiến và hiện đại vẫn là một cái mô hình chiến lược tốt nhất. Dù định cư và sinh sống ở nước ngoài, nhưng giáo sư Tùng Bùi vẫn luôn mơ ước được chứng kiến Việt Nam trở thành một quốc gia hưng thịnh, và giáo dục là yếu tố hàng đầu để thực hiện hóa những ước mơ đó. Không chỉ dừng lại ở giáo dục cho các học sinh, sinh viên, giáo sư Tùng Bùi đã đưa về nước những chương trình hợp tác đào tạo liên kết. Nổi bật là chương trình đào tạo thạc sĩ quản trị kinh doanh cao cấp của trường đại học Hawaii. Mỗi lần về nước, du lịch làm việc bận rộn nhưng giáo sư Tùng Bùi vẫn tranh thủ thời gian đứng lớp với mong muốn truyền bá những kiến thức sau bao nhiêu năm tích lũy, hy vọng biến những kiến thức đó thành thực tiễn ở đất nước mình sinh ra. Vì vấn đề cấm vận đó, thì lúc đầu đó tất cả các đại học Việt Nam, các thầy Việt Nam, các lãnh đạo Việt Nam về vấn đề giáo dục đó, mà họ có cái nhìn về phát triển kinh doanh đó, thì họ chỉ hợp tác được với lại các đại học bên Âu Châu. Thì một ngày thì tôi nhận được một cái điện thoại và một cái sự viếng thăm sang bên Hawaii, cùng một thầy trưởng khoa ở trong Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh. Thì thầy đó mới nói: anh Tùng ơi, anh có thể giúp chúng tôi được hay không? Tại vì chúng tôi cần phát triển cái
vấn đề giáo dục về kinh doanh ở Việt Nam, nhưng mà các thầy các cô ở bên Âu Châu sang đó thì gặp hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất là cái tiếng Anh của họ muốn được tốt, là khi mà lúc đó thì sinh viên của mình tiếng Anh cũng không tốt luôn. Tiên quyết mà bây giờ chúng ta phải làm được ở Việt Nam đó là cái thứ nhất là chúng ta phải tiếp tục mà cải tiến cái vấn đề chất lượng trong vấn đề sản xuất và trong dịch vụ của mình. Và cái thứ hai nữa là vấn đề thương hiệu. Vì vậy mà chúng tôi đặt rất nặng trong những quy trình giảng dạy đó. Thì cũng may mắn cho cái mô hình của trường là trường tuyển sinh rất là kỹ, vì chúng tôi muốn chọn những bạn mà có thể sau khi ra trường rồi đó, họ trở về công ty của họ và họ có thể làm thay đổi cái văn hóa của công ty. Thì đó là một cái điều kiện rất là quan trọng. Định cư tại Mỹ lại là một giáo sư hàng đầu được cả thế giới công nhận, nhưng người đàn ông Việt này vẫn mang một dáng vẻ bình dị, điềm đạm và hơn cả là một trái tim, khối óc vẫn hướng về quê hương, ngay cả khi không còn sinh sống trên đất nước này. Sự cống hiến âm thầm trong lĩnh vực giáo dục chạm tới trái tim mỗi học viên tiếp xúc với thầy. Chúng tôi đã được học rất là nhiều những cái kiến thức, được chia sẻ rất nhiều kiến thức từ chương trình này. Và cái giá trị nhiều hơn nữa, tức là thầy Tùng và các thầy ở Đại học Hawaii thì đã giúp chúng tôi có một cái gọi là alumni, tức là một cái network, mạng lưới. Những người đã tham gia chương trình học này nhiều năm. Ở thời điểm hiện nay, khi mà chúng ta đã bắt đầu đẩy mạnh cạnh tranh quốc tế, và thứ hai là phải chiến đấu với các đối thủ tại Việt Nam cũng như khu vực, thì các cái kiến thức về kinh doanh, quản trị tiên tiến được các giáo sư truyền đạt thông qua các cái bài học thực tiễn thì là một trong số những cái hàm lượng, cái khối lượng kiến thức rất cần thiết, rất bổ ích cho những người làm kinh doanh như chúng tôi. Đằng sau giá trị kiến thức thì nó là giá trị thực tiễn của những kiến thức đấy. Cái đối tượng mà lựa chọn của chương trình đều là những người đã làm lãnh đạo, có kinh nghiệm trong lãnh đạo, hoặc những người có khả năng, tiềm năng trở thành người lãnh đạo. Nó tạo cho chúng tôi một mạng lưới networking thực sự là có giá trị.